Xin kính chào quý khán thính giả của Đài Sài Gòn Network TV. Chào Dr. Vi Hồ và chào Dr. Cesario. Hello, chào cô Trish, chào. Good afternoon, Dr. Cesario. Yeah. Well, hello and thank you for having me here today. Bà Cesario, bà là giáo sư, tiến sĩ, điều phối chương trình và đang dạy học ở Texas Women University Houston. Mà quý vị biết không, bà rất là giỏi. Bà chỉ trước đó là bà làm y tá là 40 năm về trước, và bà dạy học là khoảng 26 năm nay, chuyên viên dạy về cho những người mà học tiến sĩ đó quý vị. Thì ngày hôm nay BPSOS rất hân hạnh mời bà đến đây để chia sẻ về cái chủ đề ngày hôm nay, nói về ung thư buồng trứng. Và Thảo cũng cảm ơn Dr. Di là người rất là ủng hộ cho BPSOS, cũng như Dr. Di có tấm lòng tốt nghĩ về sức khỏe cho quý đồng hương. Tụi Vi cũng xin kính chào quý vị khán thính giả của đài, và hôm nay rất là hân hạnh có dịp đến đây để cùng tiếp chuyện với lại quý vị khán thính giả trong cộng đồng của mình. Cũng rất là hân hạnh có bà Cesario ngày hôm nay đến để chia sẻ chúng ta về cái đề tài. Bữa nay mình nói chuyện đề tài về gì vậy cô Trish? Dạ, ung thư buồng trứng. Ung thư buồng trứng. Nói về ung thư buồng trứng thì bà Cesario là một người rất là thân cận với lại cái đề tài này ngày hôm nay. Thì sau đây bà Dr. Cesario sẽ nói về ung thư buồng trứng là gì và ung thư buồng trứng xuất phát từ đâu. We really appreciate you being here with us today, and we know that you have very close, tight, with the ovarian cancer. So we welcome here you today. And can you tell us a little bit about the ovarian cancer? What causes that, and how many people have been affected with that disease? Sure, I'd be happy to talk about that. Ovarian cancer is something that's very important to me, so I think it's important for women to understand a little bit more about this disease. It's not a very common disease, but when it does strike, it is often a very deadly disease. So I'm pleased that I have this opportunity to visit with you about that today. As far as what causes cancer, we really don't know exactly what causes it. We know that it is an abnormal growth of cells, and just like any other cancer, can spread to other parts of the body. For ovarian cancer, it's important to know that the source, or the first place that it appears, could be on the ovary, on the fallopian tube, or in the peritoneal cavity, or the area that surrounds the ovary. And that's because at the time of ovulation, it's like a small explosion where cells can be spread to other parts of the body, and yet they're ovarian cells, so the source of the cancer would be the ovary. Kính thưa quý vị, bà Cesario nói là cái bệnh ung thư buồng trứng nó rất là, dù rằng cái con số thống kê của nó rất là ít, nhưng mà nó có thể gây ra những cái số tử vong rất là nhiều người, phụ nữ của chúng ta. Thì nó bắt đầu từ những cái tế bào mà khi mà cái buồng trứng của chúng ta mà nó tiếng Việt mình gọi nôm na đó cô Trish, gọi là rụng trứng á. Khi mà trứng nó rụng xuống á, thì trong cái thời kỳ đó có những cái vấn đề nào đó mà không biết, thì làm những cái tế bào đó nó đổi đi, nó thay đổi, nó trở thành những cái tế bào ung thư. Thì cho cái người Việt, không những người Việt chúng ta mà cho những người phụ nữ trong trong cộng đồng của mình nói đúng ra, thì cái vấn đề cái bệnh ung thư cái buồng trứng này, dù rằng nó rất ít, con số thống kê rất ít, nhưng mà nó có thể làm tử vong rất là nhiều. Thành ra bà Cesario, bữa nay bà đến chia sẻ với chúng ta về những chi tiết đó. Câu kế tiếp nữa là ai có cái nguy cơ cái mắc bệnh về ung thư buồng trứng? Can you tell us a little bit about who would be more at risk of developing cancer?
as far as people who are at greatest risk, it's very difficult to predict who might be affected, but there are certain things that can affect some people more than others. So some of the risk factors for developing ovarian cancer, first might be age. We know that as women age, they're more likely to get ovarian cancer. The most common age that it's diagnosed is between 50 and 60 years old, but it can occur anytime from early teens all the way, till the end of life. People with a family history of ovarian cancer should take note of that and report to their healthcare provider, because they have a higher incidence, and that includes on the father's side. Oftentimes we think of this as a woman's disease, and we think of mothers and sisters, but the father's family, if there's a predisposition, they can also spread or can also be at higher risk. As well as anybody, if you have a personal history or family history of people who have breast cancer or colon cancer or sometimes uterine cancer, those persons are also at higher risk for ovarian cancer. Theo bà Cecilia nói thì cái vấn đề mà rủi ro để mà bệnh này thì cũng rất là nhiều nguyên nhân, phải không cô Trích? Càng lớn tuổi thì càng dễ bị ung thư này. The older we get, right, Dr. Cesar? The older we get, the more cancer we can get with this type of cancer. And rồi bà cũng nói là về trong gia đình chúng ta, nếu mà có những người nào mà có bị ung thư về cái buồng trứng này thì cũng có thể là dễ bị ung thư cái chứng đó nữa. Về những cái bệnh nhân mà đã có khi nào chưa có sinh con, hay là khi có những cái vấn đề khi cái mà mang thai ấy, thì cũng có thể dễ bị nhiều rủi ro trong cái vấn đề bị ung thư về cái buồng trứng. Và trong cái bà Cecilia hồi nãy cũng có nói là thí dụ không những chỉ cho những cái phần tử trong gia đình của người mẹ, nhưng mà có thể có những cái người mà bị bệnh trong gia đình phía cái người cha nữa thì cũng có thể bị nhiều rủi ro để có thể bị cái ung thư đầu cổ tử cung này. And there are a couple of other risk factors that I think are important. Women who have been diagnosed with endometriosis are sometimes more at risk, as well as women who've never been pregnant. Pregnancy seems to be a protection against ovarian cancer, so women who've not been pregnant or have difficulty getting pregnant and have been treated for infertility are also at risk. And one other thing, the feminine hygiene products that you use can play a role as well. Lately they've been linking people who have used talc or powder on their genital area and or douching to an increased rate of ovarian cancer. Bà Cecilia có nói thêm nữa là những người mà phụ nữ mà có cái quá trình bị một cái chứng bệnh nó gọi là metriosis, gọi là nội mạc á, bị bệnh về nội mạc tử cung, hay là những phụ nữ chưa sanh, thì bà có nói là những cái phụ nữ nào mà nếu mà cái vấn đề mình sinh sản á, mình sinh con nhiều á, thì cái đó là một trong những cái phần mà nó có thể giúp chúng ta chống lại cái bệnh ung thư buồng trứng này. Với lại một cái điều mà bà Cecilia, tiến sĩ Cecilia có nói á, là những cái sản phẩm mà mình dùng để chữa trị, để giúp cho những cái việc vệ sinh cá nhân của những người phụ nữ thì có thể nó có thể làm tăng thêm cái nguy cơ đã bị ung thư. When they create the products and then they sell out on the markets, we the one customer, we buy it. Yes. We know is it a dangerous product, why we still use it. That's my question. Right? Yeah. Well, the people are uninformed, and that's why I think a show like this is so important to share that information. Some people like it because of the fragrance, it smells good, you feel dry, right. But there are some consequences to that, and I think people should know that powder could be dangerous, especially if you're using it with douching that actually pushes that powder up even higher inside the woman's reproductive tract. Wow. Như vậy là bà Cecilia nói là thí dụ mình dùng cái phấn á, thì cái powder là cái phấn á, khi mà mình tắm rửa hay là mình
lo về vấn đề vệ sinh của phụ nữ của mình á, thì không nên dùng những cái loại phấn đó, nó có thể làm hại cho mình. Nhưng mà để Vi hỏi bà một câu hỏi, thì Dr. Caesar, can we use the powder on the baby? There's also some discussion about that because the baby can breathe powder, That's and right, that's yeah. not good for the baby's lungs. Right. So some of the pediatricians are recommending that the powder not be used on the babies either. Yeah. Thì bà cũng nói là thí dụ cho những em bé, khi mà tắm mấy em bé thì mình có khuynh hướng khuynh hướng mình bỏ lên, tại vì khi mình nghe mình rờ em bé, mình nghe cái mùi nó thơm dễ sợ. Nhưng mà bà nói là cũng nên coi chừng, tại vì khi mà em bé mà thở vào á thì những cái phấn đó nó có thể vào trong phổi, thì cái phổi đó em bé cũng không được tốt lắm. Sau một cái câu hỏi cháu kế tiếp nữa là các cái dấu hiệu và cái triệu chứng của ung thư buồng trứng là gì? Yeah, so Trish was having a question like, what would be the symptoms? What are some of the symptoms if somebody having ovarian cancer may have? Ovarian cancer has very vague symptoms that are very much like people attribute to menopause or some other things that are very healthy parts of your life. But the most common, there's about 4 vague symptoms that we want women to be aware of, that if they are prolonged and last longer than 2 or 3 weeks continuously, you should check in with your healthcare provider. The first is just pain, pressure, a heaviness in the pelvic area or your back or lower abdomen. Doesn't necessarily have to be a sharp pain, but a dull ache or a heaviness. Another very common symptom is bloating. All women have experience with bloating sometime after they eat or during their menstrual cycle. But if you have bloating that continues for 2 or 3 weeks at a time, where your tummy keeps getting bigger and bigger, that could be a sign of ovarian cancer as well. The third, very common, and again is very vague, is feeling full. You feel hungry, so you want to eat something. You have a meal, but you can only take a few bites and you feel full very quickly. That's because of that tumor pushing up against your stomach. And the final, just a change in your bathroom habits. Some women have some urinary frequency, some women have some constipation. So if there's any change in your toileting habits. Nhiều khi những cái triệu chứng của cái bệnh ung thư buồng trứng này thì thông thường cũng rất là ít khi nào mà khi mình bắt đầu còn sớm á, ung thư nó còn sớm á, thì khi nào cũng ít mà có những cái triệu chứng như vậy. Nhưng mà khi từ từ cái buồng trứng mà bị ung thư rồi nó càng ngày càng lớn lên một chút á, thì cái người phụ nữ sẽ có những cái cảm giác như là cái bụng mình ở dưới này thì nó lúc nào nó cũng có vẻ đầy. Nó đầy, giống như là nó nặng mà nó đầy, rồi nhiều khi nó lại có thể đau. Mình cứ nói là ngầm ngầm nó cứ đau như vậy, mà nhiều khi nó cũng có thể làm mình đau đằng sau lưng nữa đó. Rồi nhiều khi mình thấy mình đói bụng, mình muốn ăn, mình ăn một chút là mình đã thấy no rồi. Và sau nữa là có những cái vấn đề như vệ sinh hay là vấn đề như đi tiểu tiện, đại tiện có thể nó bị thay đổi. Dr. Caesar, when they have a little bit more into the disease, get more, they may have some nausea, vomiting or something, or not really? They may, because of the pressure on the stomach, if the tumor or the fluid in their abdomen is putting pressure, so they may have some nausea. They're more likely to be very fatigued. They might have some weight changes. Okay. They may gain or lose weight, but it's the redistribution of weight that's important. Their tummy might get bigger, but their arms and legs might get thinner as the cancer progresses. Như cô Trish với lại quý vị khán thính giả của đài cũng nghe nói là bà Caesar cho biết á, là khi mà cái bệnh nó càng ngày càng phát triển lên á, thì có thể là có những cái triệu chứng, nhiều khi cái bụng mình có thể lớn ra một chút nữa. Có thể cái bụng mình lớn ra, mà nhiều khi mình đi tiêu cũng hơi khó khăn. Rồi nhiều khi có thể mình lên cân, nhưng mà cũng có thể mình sụt cân.
Nhưng mà cái thí dụ mình lên cân đi á, thì cân không có phải là nó chia sẻ đều hòa như là cái mặt mình lớn hơn một chút, hay là cái tay mình lớn hơn một chút, hay bụng mình lớn một chút. Thông thường á, là những cái cân đó nhiều khi nó ở ngay trong cái bụng của mình, thành ra nhiều khi cái mặt mình có thể phải ốm đi, tay chân có vẻ khẳng khiu hơn một chút, nhưng mà cái ngó và cái bụng thì nó lại lớn ra. Nhiều khi nó lớn giống như là, xin lỗi, giống như mình đang có thai vậy đó. Dù rằng là tuổi đời của mình lớn hơn, nhưng mà cái bụng tuổi mình lớn thì không có, cái việc có thai là không thể có thể xảy ra. Thank you, Dr. Cesario. Và sau khi mà mình biết những cái triệu chứng mà hồi nãy giờ bác sĩ chia sẻ đó, Dr. Vi, thì mình làm thế nào để mà chúng ta phát hiện sớm và ngăn ngừa nó? Trish was asking, once we experience those symptoms we just mentioned, what would be the next step that we can do so we can detect the disease? That's also a very important question, because there is no screening disease for the general population for ovarian cancer. Like for breast cancer, we have mammography, or for cervical cancer, we have Pap testing, where all women can be tested and screened for this disease. But there is no such population screening for ovarian cancer. So that's why it's so important that the women pay attention to the symptoms that they have. Some women mistakenly think that the Pap test for cervical cancer also would identify ovarian cancer, and it does not. So I think that's an important point to make. But if you have these symptoms, and the most important thing is to report them right away so it can be followed up, in the two tests that they'll do, a diagnostic type test if they feel that you're at risk for ovarian cancer, is the CA-125 blood test. It's a cancer antigen that they can test very easily for in your blood. The other is a transvaginal ultrasound. It's an ultrasound where a probe is actually inserted into the vagina so they can look at the area where the ovaries are a little more closely to see if there's any tumors or growths or abnormalities of the ovarian area. Thưa Trish với lại khán giả của đài, thì bà Cecile có nói là hiện thời bây giờ chưa có nhiều những cái cách mà có thể xác định được cái bệnh ung thư buồng trứng. Nhưng mà một khi mà chúng ta có những cái triệu chứng như vậy thì có thể có một vài cách để tìm thử coi mình có bị bệnh hay không. Thì có một cách thứ nhất là thử máu. Thử máu thì không phải là thử những cái loại máu thông thường đâu, nhưng mà thử một cái loại máu rất là đặc biệt, như là người ta gọi cái đó là CA-125. Còn một cách nữa là mình có thể siêu âm. Thì cái cách siêu âm mà nó chính xác nhất á, là siêu âm từ trong đi vào trong cái tử cung, rồi coi thử trong cái tử cung mình có vấn đề gì không, rồi từ đó người ta rọi qua phía một bên, đó là về buồng trứng, coi trong buồng trứng mình có những cái thành phần mà thực sự ra mình không muốn nó có đó hay không. Thì hiện thời hai cách đó là hai cách có thể giúp cho những vị bác sĩ có thể định bệnh, coi thử có bị ung thư đầu cái mình không phải đầu tử cung đâu, nhưng mà ung thư cái buồng trứng của mình như thế nào. Thì từ đó là có khi mà bác sĩ khám bệnh nữa thì họ có những cái dữ kiện đó cộng lại với nhau hết, rồi từ đó họ mới tìm ra cái bệnh của mình. Why you're so passionate with this disease, and what would be a message for the community? Sure. I have a couple comments I'd like to add. First of all, I'd like to mention that the incidence of ovarian cancer is the lowest of all racial and ethnic groups in the Asian population. So that's good news for the Asian population. However, it makes it more rare and something we need to watch for even closer, so that it can be diagnosed at the early stages. And when it's diagnosed at stage 1 or 2, it's easily treated and can be cured. When it's diagnosed at stage 3 and 4, often it can be deadly. So it's so important to keep this awareness that it could be a possibility, and don't be afraid to ask your healthcare provider, even if you think there's a remote chance that it could be involved.
This is such an important topic to me. My daughter was diagnosed with ovarian cancer at the age of 23, and that's why I'm so passionate. They didn't think that a 23-year-old, ovarian cancer didn't even cross their mind. So when it was diagnosed, it was at stage 4, and she lived for about 5 years and passed away when she was 29. Thank you, Dr. Cicero. Vi cũng xin mạn phép dịch lại real thật lệ nha. Thì bà có nói là bà cũng chúc mừng cho cộng đồng người Á Châu mình, tại vì trong cái cộng đồng Á Châu người mình á, thì cái vấn đề ung thư về cái buồng trứng rất là thấp. Nhưng mà bà cũng nên nói là chúng ta cũng nên, nhất là quý vị phụ nữ, nên hàng năm nên đi check up. Tại vì một khi mà tìm kiếm nó trễ thì cái sự tử vong nó cũng rất là nhiều. Rồi một điều nữa là bà có một người con gái rất là mến thương, nhưng mà không may là cái người con gái của bà đã bị bệnh cái ung thư buồng trứng khi mà cô này chỉ mới có 23 tuổi thôi. Thì năm nay cô đã mất đi đã được 5 năm rồi. Thành ra bà muốn là chia sẻ những cái vấn đề này, những cái tin tức này với lại tất cả những cái quý vị phụ nữ trong cộng đồng người Việt và những cái cộng đồng nói chung về cái bệnh này. Nếu mà chúng ta tìm kiếm sớm thì có thể ngăn ngừa được cái số tử vong rất là nhiều. Cái đó là tại làm sao bà có cái chú ý về vấn đề ung thư cái buồng trứng và muốn chúng ta tiếp tay với bà để cùng chia sẻ những tin tức này cho tất cả mọi quý vị phụ nữ khác. Xin cảm ơn quý vị. Cảm ơn cô Trish. Yeah.